Xin chào anh chị và các bạn. Hôm nay Jenny xin chia sẻ món thịt chiên nước mắm. Món thịt chiên nước mắm này mình thường dùng với cơm, với xôi hoặc là với bánh mì, ăn da giòn rất là ngon luôn. Cách làm thì cũng rất là đơn giản. Sau đây mình cùng vào bếp thực hiện món này nha. Để thực hiện món này, ở đây mình sử dụng là thịt ba rọi nha, cũng là thịt ba chỉ. Mình lựa thịt vừa có nạc có mỡ như vậy nè. Mình chiên thì thịt nó mềm, ăn nó mới ngon nha. Hôm nay mình dùng bao nhiêu thịt đây là 700g á. Phần thịt này thì mình rửa sạch sẽ với muối rồi. Và mình cũng cắt miếng vừa ăn luôn. Mình cắt 3cm, khoảng chừng 2 lóng tay. Bây giờ mình đi sơ chế cái phần thịt này. Để sơ chế cái phần thịt này á, mình sẽ đi luộc thịt. Mình bắt lên một ít nước, khoảng chừng nửa nồi. Rồi mình cho một củ hành cắt lát, thêm vài lát gừng và một muỗng cà phê muối. Rồi mình nấu cho cái nước này sôi lên. Sau khi nước sôi rồi mình sẽ cho thịt vào. Mình cho thịt vào để mình luộc thịt. Mình luộc thịt khoảng 10 phút nha. Mình luộc thịt như vậy cho thịt nó chín khoảng 50% á. Để một chút mình chiên á, thời gian nó ngắn lại thì mình chiên thịt nó không có bị khô. Khi mình ăn thịt nó cũng thơm nữa. Rồi sau khi mình bỏ thịt vô hết rồi thì mình để đây mình luộc thịt. Mình để lửa trung bình nha, nước nó sôi lăn tăn nhỏ nhỏ là được. Phần thịt của mình bây giờ cũng luộc được rồi 10 phút rồi nè. Bây giờ mình vớt nó ra nha. Mình vớt nó ra rồi mình để đây cho nó nguội chút xíu. Miếng thịt bây giờ rất là thơm luôn á. Thơm mùi hành, mùi gừng. Rất là thơm luôn. Giờ phần thịt này mình để nguội chút xíu rồi đó. Nhưng mà vẫn còn hơi ấm ấm á. Mình sẽ dùng 3 cây tăm rồi mình xăm lên miếng da. Mình xăm đều lên miếng da luôn. Mình xăm như vậy thì mình giúp cho da khi chiên á, nó sẽ phồng giòn lên. Mình xăm càng nhiều thì nó sẽ phồng nhiều lên. Khi ăn nó giòn rất là ngon. Sau khi mình xăm lên da rồi á, tiếp tục ở đây mình dùng á, là một muỗng cà phê muối với một miếng chanh, khoảng nửa trái chanh. Rồi mình chấm vào muối rồi mình chà sát lên da. Mình chà sát lên miếng da như vậy để khi mình chiên á, da nó sẽ giòn. Và cứ như vậy mình sẽ chà hết cái phần thịt này nha. Tiếp theo là mình dùng ở đây là bột. Ở đây mình có là 1 muỗng canh bột gạo, 2 muỗng canh bột mì. Rồi mình sẽ trộn lên. Nếu mình không có bột mì, bột gạo, mình có thể dùng bột chiên giòn. Rồi mình trộn lên cho nó đều, rồi mình chà lên miếng thịt. Mình chà một lớp mỏng lên là được nha. Mình chà xung quanh miếng thịt luôn. Nếu mình thích da nó vàng á, thì mình chà lên da luôn. Mình chà một lớp mỏng như vậy thôi. Mình đừng có cho thịt vào trong bột rồi mình lắc nó lên á, thì thịt nó dính nhiều bột lắm. Khi mình chiên á, thì nó dày lắm, không có ngon. Phần thịt này mình đã chà xong hết bột rồi đó. Bây giờ mình đem chiên luôn. Mình cho vào đây dầu, khoảng hơn nửa chén dầu á. Mình không cần cho nhiều dầu đâu. Vì khi mình cho thịt vào á, thì dầu nó sẽ dâng lên cao. Khi mình thấy dầu nó sôi xung quanh đũa là dầu nó đủ cái độ nóng nha. Bây giờ mình cho thịt vào chiên. Để cho nó đừng có bị văng thì mình chiên thịt á, mình để lửa vừa.
Trong lúc chiên thịt thì mình chở bề cho nó vàng đều. Mình đừng có chiên lâu quá nha, làm miếng thịt nó sẽ bị khô. Mình chiên nó hơi vàng một chút, nó hơi vừa vàng thôi, chứ mình đừng có để lâu quá, là khi mình đem ra là nó sẽ vàng đậm thêm nữa. Giờ thì thịt chiên đã vàng rồi, nó hơi vàng nhẹ nhẹ nè. Miếng da ở ngoài thì nó phồng lên, nhìn rất là ngon luôn. Nó phồng lên nhiều thì khi mình ăn á, nó giòn rất là ngon. Nó hơi vàng như vậy nè thì mình vớt ra được rồi nha. Vì một chút mình sót lại với nước mắm á, nó sẽ vàng thêm nữa. Thịt chiên như vậy nè, mình vớt ra rồi mình cắt lát á, mình chấm với nước mắm tỏi ớt ăn với cơm á, rất là ngon luôn. Nhà mình ai cũng thích món này hết. Ăn da giòn, thịt thơm, ngon lắm luôn. Không cần quay, mình chiên ăn cũng ngon nữa. Thịt đã chiên xong rồi. Bây giờ phần hành và tỏi mình sẽ băm nhuyễn ra để mình đi làm sốt nước mắm. Mình bắt cái chảo lên rồi mình cho vào đây 2 muỗng canh dầu. Khi dầu nóng rồi mình cho hành và tỏi vào, rồi mình phi cho vàng thơm lên. Khi hành tỏi vàng thơm rồi mình cho nước mắm vô. Mình cho 2 muỗng nước mắm và 2 muỗng canh đường. Rồi mình nấu cho cái phần nước này sôi lên. Khi phần nước mắm này sôi lên sệt lại thì mình cho phần thịt chiên vào. Khi nước mắm nó sệt lại thì mình mới cho thịt vào nha. Vì nếu như mình cho thịt vào sớm quá thì mình sốt trong nước mắm này hơi lâu đó, sẽ làm cho cái da nó bị dai á, ăn nó không có giòn, nó sẽ không có ngon nữa. Mình đợi cái phần nước mắm này sôi lên sệt lại rồi mình mới cho phần thịt vào. Rồi mình lăn qua lăn lại cho nó thấm vào trong miếng thịt nè, cho nó thấm gia vị nước mắm vào trong hết miếng thịt. Lúc đó là mình lấy ra. Mình đừng có lăn lâu quá thì sẽ làm cái da nó bị dai á. Mình lật qua lật lại nhanh tay như vậy nè, cho nước mắm và tỏi với hành nó thấm vào trong miếng thịt. Thịt bây giờ đã thấm hết phần nước mắm và tỏi với hành rồi đó. Bây giờ mình lấy nó ra. Thịt này xong á, mình cắt lát mỏng mỏng ra như vậy nè. Mình ăn rất là ngon luôn. Anh chị và các bạn nhìn xem. Miếng thịt nó mềm, mà miếng mỡ thì nó trong trong. Da thì nó phồng lên, nhìn rất là ngon luôn á. Phần thịt này mình có thể dùng với xôi, với cơm hoặc là với bánh mì, đều ngon hết. Giờ mình ăn thử nha. Miếng thịt thì nó mềm, thấm gia vị rất là vừa ăn luôn. Miếng da thì nó giòn rụm mà. Anh chị và các bạn hãy làm ăn thử nha. Vậy là món thịt chiên nước mắm đến đây mình đã xong. Anh chị và các bạn đừng quên nhấn nút đăng ký, và bên cạnh có cái chuông. Anh chị và các bạn hãy nhấn cái chuông luôn nha, để nhận được thông báo khi mình có video mới. Jenny cảm ơn. Giờ xin chào và hẹn gặp lại trong video lần sau nhé.